Ai có qua miền Đông băng sông Cửu Long, xin ghé lại quê hương tôi, quê hương Đồng Tháp 10. Quê hương tôi có những con người mộc mạc chất phác, biết thương người, biết chiều chuộng khách, biết chiều chuộng khách như chiều người yêu. Họ ơi, dưới sông cá lội đầy sông, trên bờ đồng ruộng mênh mông. Họ ơi, bốn mùa cây trái xanh tươi, người người vui sống cuộc đời ấm no. Thì cái Tràm Chim á thì nó nằm ở khu vực là của cái Tam Nông, nằm cái giữa cái Phú Đức với cái Phú Hiệp, sát với cái thị trấn của cái Tam Nông. Vừa là giữ cho được những cái động vật hay là nó sống ở trên vùng đó, đồng thời cũng là giữ cho được cái mưu sinh đó, giáo dục cho cái thế hệ đó là kế tiếp. Cho nên vấn đề mà cái quan trọng đối với khu vực Tràm Chim đó, không những nó có giá trị về cái kinh tế mà nó còn giá trị về cái lịch sử đối với cái Đồng Tháp 10, đối với cái Tam Nông bây giờ. Tràm Chim là rất cần thiết. Bởi vì sau bao nhiêu năm chiến tranh á, ở Việt Nam là môi sinh tàn phá rất là nhiều. Mà từ một cái sáng kiến của bác Mười Nhẹ đó, ông Nguyễn Xuân Trường á, sáng kiến rất hay, là một người trong cuộc nằm ở dưới bom đạn bao nhiêu năm á, thì ông mơ ước một ngày nào đó được hòa bình hết chiến tranh. Ông sẽ giữ lại được một cái vùng nguyên thủy Đồng Tháp 10 thu hẹp. Cái quan trọng của nó đó, thì như tôi khẳng định cách này là 30 năm rồi chứ không phải mới đây. Quan trọng cái chỗ đó là chúng tôi cũng muốn có một cái môi trường sinh thái của Đồng Tháp 10 nguyên thủy. Bởi vì cái Đồng Tháp 10 nguyên thủy nó có một cái sinh thái rất tự nhiên và nó tạo ra những cái điều rất nghĩa có lợi cho trong cuộc chiến tranh. Bây giờ nếu mà khôi phục lại thì tôi có những cơ sở để tôi giáo dục con cháu của chúng tôi xung quanh cái vấn đề cái cần bảo vệ cái thiên nhiên này. Bởi vì cái vùng sinh thái này tôi biết nói chung đó, hồi trước chỉ có cái vùng này thì hạt mới về thôi, chứ còn toàn Đồng Tháp 10 không có hạt, không có về. Nhưng mà tôi thì rất thích hạt, nhưng có điều là sau cái chiến tranh rồi thì nó mất hết đi. Sếu đầu đỏ thì là một trong 15 loài sếu hiện biết ở trên thế giới. Đây là một trong những loài bay cao nhất. Thường thì sếu đầu đỏ chỉ đến Tràm Chim của Việt Nam vào mùa khô, tức là vào từ cuối tháng 11 hoặc là đầu tháng 12 cho đến đầu tháng 5 năm sau. Thì thường vào buổi sáng chúng dậy rất sớm, khoảng từ 5 giờ cho đến 5 giờ 25. Các anh có thể sáng sớm thức dậy có thể nghe thấy tiếng con sếu phát ra từ nơi ngủ của chúng. Chúng gọi nhau đi ăn vào buổi sáng. Và bay đến cái nơi kiếm ăn của nó. Và thường thì nó chỉ đi trong vòng khoảng độ 30 phút thì nó có thể là đến nơi kiếm ăn hết. Tương đối khô và có độ ẩm thích hợp để cho con sếu dễ dàng có thể kiếm được củ năn. Và chúng kiếm ăn chăm chỉ, cần cù suốt buổi sáng. Trong thời gian kiếm ăn thì cũng có thể là chúng kèm theo những hoạt động như nhảy múa hay là tiếng kêu báo động khi có kẻ thù, vân vân.
và nó kiếm ăn cho đến cỡ độ khoảng 10 giờ. Thì sau đó nó chuyển sang cái khu vực gọi là nghỉ ngơi rỉa lông. Sau đó thì nó nghỉ ngơi ở đấy, mà tùy thời tiết, nếu như mà những cái hôm nào trời mát mẻ, những cái con mà nó chưa no thì nó tiếp tục quay trở lại cái nơi kiếm ăn. Còn đại bộ phận thì nó sẽ nghỉ ngơi ở đấy cho đến tận khoảng 2 giờ 30 hoặc là 3 giờ chiều. Là ông thấy là 1 giờ đó, là xéo về. Vừa 1 giờ là xéo cho nó bay xuống 7-8 con. Vừa bữa nay là cũng 7-8 con bay xuống nó đậu đó. Chứ đâu phải mà mình không có thức ăn, mình ở đây mình ăn gì. Đúng rồi. Mấy sáng chiều 12 giờ 1 giờ về đậu đó đó ha. Khi cái bay lên rảnh, bay rảnh 1 giờ bay về. Sau đó thì chúng lại tiếp tục bay đến cái nơi kiếm ăn, và kiếm ăn cho đến tận 5 giờ 30, 6 giờ, hoặc thậm chí là ngoài 6 giờ chiều thì nó mới lại tiếp tục bay trở về cái nơi ngủ đêm của nó. Đó là quá trình hoạt động trong một ngày của chúng. Tất nhiên, đây là tôi chỉ nói khái quát sơ bộ. Còn đâu, mời các bạn đến thăm Tràm Chim. Các bạn sẽ thấy rằng điều đó vô cùng lý thú khi nhìn thấy đàn sếu bay trên bầu trời. Phải nói là rất đẹp. Tiếng hót kết đôi là tiếng hót được thực hiện bởi cả hạt trống và hạt mái. Con mái hót trước và con trống hót theo. Tiếng hót kết đôi nghe giống như sau. Tiếng lớn là tiếng của chim trống, tiếng của chim mái nhỏ hơn. Và bằng cách đó chúng ta có thể phân biệt chim trống và chim mái với nhau. Tiếng hót này còn nhằm để xác định lãnh thổ. Tiếng hót kết đôi vang đi rất xa, nó báo cho các con hạt khác biết mà tránh đi nơi khác. Đó là loài chim hạt, và đây là trụ sở chính của ICF, Hiệp hội Bảo vệ Hạt Thế giới. Chúng tôi nuôi chim hạt ở đây, và chúng tôi nuôi cả những loài hạt khác có trên thế giới. Cơ sở như thế này được gọi là ngân hàng giống. Chúng tôi nuôi và sau đó sẽ thả chúng lại vào môi trường tự nhiên. Chúng tôi cũng hợp tác với người dân ở các địa phương để bảo vệ các loài hạt bằng cách thành lập các khu bảo tồn thiên nhiên. Thì cái này cũng nghe thôi, nghe có giúp đỡ của nước ngoài, giúp đỡ của nước bạn thì có. Nhưng mà rồi thấy cái công của anh em á, công của nước ngoài, anh em nước ngoài mà đi vô đó là từ ở ngoài đi vô đây để tìm con nó, nuôi nó, thì cái này là con đó nó quý rồi. No. We're looking at the density of tubers, and we take these samples. Chúng tôi đang nghiên cứu về củ năng. Chúng tôi đào củ năng lên rửa sạch, đồng thời lấy mẫu đất ở chỗ đào, sau đó đếm số cộng năng. Được tới nơi này là một cơ hội tốt cho tôi để học về hệ sinh thái đất ngập nước, để được nhìn thấy chim hạt và để làm một việc gì đó có ích cho Việt Nam nói riêng và cho sự nghiệp giữ gìn thiên nhiên nói chung. Thì tôi còn nhớ là lúc xưa, thì lúc tôi còn nhỏ thì ở đó thì chim, cá rất là nhiều. Và thậm chí là có những cái chim rất là to, như con séo hay con xéo mình nói đó. Nhưng bây giờ thì trở lại thì cái diện tích mà các cái con chim này mà có thể sinh sống và tìm thức ăn thì rất là hạn hẹp. Đồng Tháp 10 là một cái vùng trũng rất là đặc biệt của Việt Nam. Đây là một vùng rất rộng và có nhiều cái điều kiện thuận lợi cho nhiều cái loại động vật sinh sống ở đó. Nhưng mà trong thời kỳ chiến tranh, cái vùng Đồng Tháp 10 đã bị biến đổi rất nhiều, và vì vậy cho nên có nhiều loài chim, nhiều loài động vật đã biến đổi. Để có thể bảo vệ được các cái loài động vật quý của Việt Nam ở vùng đồng bằng sông Cửu Long, ở Đồng Tháp 10, thì tất nhiên là phải xây dựng, phải hồi phục được cái đất ngập nước. Và việc hồi phục đất ngập nước ở Đồng Tháp 10 và rất là quan trọng cho cái việc bảo vệ chim, trong đó
có loài sếu cổ trụi. Ví dụ như hệ sinh thái nó mất cân bằng thì có thể là các cái vi sinh vật trong đó nó cũng tiêu đi, các cái phiêu sinh thực vật, phiêu sinh động vật trong đó cũng tiêu đi. Mà các cái phiêu sinh thực vật động vật đó là một cái mắt xích trong cái dây chuyền thực phẩm ở một cái hệ sinh thái đặc biệt này, thì là bắt đầu từ rong rêu, từ thực vật, từ cỏ, rồi các cái loài phiêu sinh sinh sống, rồi mới tới các loài ốc sên, rồi cá, rồi các loài động vật, rồi chim, rồi thú, rồi người. Đó là cả một cái dây chuyền thực phẩm, mà nếu có một cái mắt xích nào đó nó bị tiêu đi thì không chắc là cái hệ thực phẩm đó, cái dây chuyền thực phẩm nó còn. Mà cái dây chuyền thực phẩm nó còn là khi nào cái hệ sinh thái nó còn. Hai cái lý do quan trọng trong cái việc mà chúng ta phải bảo vệ tràm chim này. Thứ nhất là bảo vệ cả cái hệ sinh thái, cái ecosystem của nó. Và thứ hai là bảo vệ những cái nguồn gen di truyền ở trong cái khu hệ tràm chim. Thí dụ như trong vùng tràm chim chúng ta đây thì nó có những cái lúa ma chẳng hạn. Thì lúa ma nó một loại lúa mà nó mực nước nó dâng tới bao nhiêu thì lúa nó lên tới bấy nhiêu. Thì cái sức tăng trưởng của nó có thể nói là mỗi một mùa như vậy, khi mà nước nó dâng lên cỡ 2-3 tấc thì nó cái chiều dài của thân nó dâng lên tới 4-5 tấc để luôn luôn nó vượt cao lên. Và cái tốc độ tăng trưởng thì rất là nhanh. Chúng ta chưa có dịp đo, nhưng mà nếu mà có thời gian thì chúng ta có thể biết được cái tốc độ tăng trưởng đó. Và sau này có thể nó là một cái nguồn gen để cho chúng ta lai tạo với các cái loại lúa nổi, là những loại lúa mà thường là rất là thông dụng ở đồng bằng sông Cửu Long này. Tôi cho rằng đó là một cái nguồn gen rất là quý. Ngoài cái cây lúa mà các loài cỏ khác không thì các cái loài thực vật khác cũng vậy. Để mà bảo vệ, để mà làm cái khu thiên nhiên tràm chim đó nó trở thành một cái khu mà nó giống như cái thời nguyên thủy trước đó, thì việc mà do bên ngoài đó cái điều kiện mà sản xuất này kia nọ đó thì nó về môi trường nó đã thay đổi. Do vậy đó là muốn cho cái tràm chim nó trở thành một cái khu mà thực sự nó có những cái điều kiện về nước, về cây cối, về các loài động vật ở trong đó mà nó phát triển đó, thì muốn cái gì là con người phải giúp cho nó trong cái việc mà điều tiết nước. Thì đây là một cái công trình tương đối lớn so với tràm chim từ trước đến nay. Đó là việc xây dựng 4 cái cống tháo nước. Và để điều khiển nước có mục đích thì 4 cái cống đã được xây dựng tại tràm chim. Bằng cái việc mà theo dõi các cái cứ liệu thủy văn hiện tại và tìm hiểu những cái điều kiện thủy văn trong quá khứ của Đồng Tháp 10 nguyên thủy, thì chúng ta sẽ dần dần tìm cách đưa cái chế độ thủy văn của tràm chim trở về càng gần với cái chế độ thủy văn của Đồng Tháp 10 xưa càng tốt. Để tái lập lại mực nước tự nhiên, chúng tôi không tìm cách duy trì một mực nước tối ưu bên trong khu bảo vệ. Mục tiêu của chúng tôi là để cho nước lũ từ sông Cửu Long tràn qua khu tràm chim, như nó đã diễn ra thời trước khi chiến tranh. Sau giai đoạn ngập lũ tự nhiên, nước lũ sẽ rút trở về sông Cửu Long. Một phần nước lũ, có lẽ khoảng từ 10 đến 20 phân, vẫn tiếp tục được giữ lại trong khu vực tràm chim, bởi vì đây là một vùng trũng trong đồng bằng sông Cửu Long. Phần nước được giữ lại này sẽ ngấm dần ra ngoài suốt trong mùa khô. Khi có nhiều kênh được đào trong vùng Đồng Tháp 10, nước ngập trong vùng tràm chim sẽ được rút đi rất nhanh và toàn bộ vùng tràm chim sẽ trở nên rất khô ráo. Do vậy, mục tiêu của các cửa thoát nước là làm cho quá trình thoát nước được diễn ra chậm như nó đã xảy ra trong tự nhiên trước đây. Mực nước vào cuối mùa khô ở vào khoảng chừng này. Như các bạn có thể thấy, mực nước ở gần ngay mặt đất, cho nên rễ của cây năng và các loại cây cỏ khác vẫn có thể hút nước được. Thêm vào đó, chúng tôi cũng nghiên cứu vấn đề lửa rừng. Dân địa phương nói rằng từ xưa lửa rừng đã từng xảy ra ở Đồng Tháp 10. Hàng năm đó, vào mùa khô đó thì do cái sự xâm nhập của những người lén lút vào trong đó bắt cá hay là đốn tràm hay gì đó thì vô tình người ta làm cháy, và có thể nói rằng hàng năm thì đều có những cái trận hỏa hoạn xảy ra mà không chủ động trước. Do đó mà việc dập tắt các cái đám cháy như vậy rất là khó khăn, đồng thời đó là nó cháy sang qua tràm. Thì người ta sợ nhất là vấn đề mà tràm thì trồng thì không khó, nhưng cái giữ gìn cây tràm là vấn đề hết sức khó, nhất là vấn đề lửa. Thì do vậy đó là một cái kế hoạch được vạch ra từ ICF và những người ở địa phương mới bàn là bắt đầu từ năm nay trở đi đó thì hàng năm có cái sự đốt trong kế hoạch, chúng tôi gọi đó là đốt chằn hoặc là đốt có kế hoạch
để làm như thế nào đó mà chúng ta đốt, và chúng ta chủ động đốt, và chúng ta cũng chủ động để mà chúng ta dập tắt những cái đám cháy đó. Tôi thì rất hy vọng thế này, sau khi mà đốt được đó thì tự nhiên cái lợi ích của cái khu bảo vệ nó sẽ phát triển lên. Thì cái lợi ích đó tức là các loại cây cỏ nó sẽ có cái thay đổi phát triển, và các loài chim hay hạt sẽ về đây. Tôi tin chắc như vậy thôi. Mà khi mà thấy có một cái hiệu quả như vậy đó thì người ta sẽ càng ngày người ta ủng hộ thêm. Chứ bây giờ người ta cảm thấy nó không có giá trị gì cả. Nhưng mà khi cái môi trường đã được tái đập á, thì nó sẽ làm cho người ta, kích thích người ta cảm thấy nó có hiệu quả rồi. Vì việc tái tạo rừng tràm đối với Đồng Tháp 10 đó thì cũng là hết sức quan trọng, bởi vì chúng ta biết rồi đó, tràm thì nó có thể giúp cho chúng ta về lợi ích đối với cái khí hậu. Rồi cái thứ hai đó là về vấn đề chất đốt ở trong cái khu dân cư đông đúc như thế này. Cái thứ ba là vấn đề tràm cho cái việc mà xây dựng cơ bản. Thì có thể nói là cây tràm là một nhu cầu hết sức là thiết thực đối với người dân ở trong cái Đồng Tháp. Thì nếu tính cho cùng á thì thấy hiệu quả của cây tràm cao hơn, với điều kiện là đất không thành làm đất rất là nghèo nàn dinh dưỡng, mà trồng tràm thì hiệu quả cao hơn là đất nghèo dinh dưỡng trồng lúa. Có chỗ có thể không thể trồng lúa được vì phèn nhiều quá, độ pH rất là thấp. Không, cái này tôi có tính với địa phương rồi. Dạ. Khu vực là làm lúa mà chỗ nào đó năng thì để năng thôi chứ không được phá nữa. Dạ thưa ông Mừ, là cái năng thì không nông dân nào không dám phá được ông Mừ. Đất nó xấu lắm. Bây giờ toàn bộ cánh đồng của mình nó chỉ còn khu vực này thôi. Dạ, khu vực này. Khu vực này thôi. Dạ, khu cho vực nên này. là tôi bàn với anh là giữ khu vực này lại. Dạ. Giữ nó không có mâu thuẫn với nông dân mình. Thì nói chung thì chúng có một vài đối tượng thì cũng hiểu, nhưng mà với hiểu cái mức đó là hiểu thì vậy thôi, nhưng mà bởi vì dân cái quần chúng bây giờ nghèo, cũng liều mạng cũng vô, nó thẳng là liều mạng đi. Cũng có số hiểu đó, nhưng mà cũng vì điều kiện kinh tế cũng liều là vô. Một điều quan trọng nhất hiện nay và cũng là rất là khó khăn cho trong cái việc mà bảo vệ thiên nhiên của đất nước Việt Nam mà cũng như là nhiều nước ở trên thế giới. Bởi vì trong cái khu bảo vệ có nhiều dân sống ở trong đó, và cũng có thể ở ngoài khu bảo vệ có nhiều người dân sống ở trong đó. Làm thế nào có thể tổ chức được cái người dân sống ở trong khu bảo vệ và ở cái xung quanh khu bảo vệ thấy được cái lợi trong cái việc bảo vệ đó. Và nếu như người dân thu được cái lợi, và như vậy thì người dân sẽ góp phần vào trong cái việc bảo vệ, và dần dần như vậy sẽ làm cho cái sự mâu thuẫn giữa cái khu bảo vệ và dân được giảm sút. Và dần dần ấy thì các cái khu bảo vệ sẽ được phát triển một cách dễ dàng. Đúng là trong cái hướng tới đó thì chúng tôi cũng có cái chương trình là sẽ họp cái giữa tỉnh với huyện để nhận định lại cái kết quả trong thời gian rồi trên cái lãnh đạo cái khu vực Tràm Chim, và cũng đặt lại đó là cái sự thống nhất của nội bộ và quần chúng nhân dân ở đây. Thì nói chung ngoài công việc mà bảo vệ quản lý khu vực đây thì tôi nghĩ là con Xíu về đây đó là cái điều kiện, nếu chúng ta tạo được điều kiện để cho Xíu tập trung về nhiều thì cái là một cái mục đích về lâu về dài, nói về mưu sinh không phải riêng một con Xíu. Đây là con Xíu nó cũng là thuộc loại những loài chim quý mà bây giờ nó cũng hạn chế nhiều ở một số nước, giờ tập trung ở nước ta. Thì nếu mà nó đã nước ta có được ưu đãi đó nhưng mà chúng ta không bảo vệ được thì cái đó thì cái hạn chế chúng ta cần phải bảo vệ, cần khuyến khích bà con đây. Cũng là một cái trung tâm để cái tuyên truyền, và cũng có là tiếng tăm của huyện này, mà từ cụ già đến em bé đều biết ở Tam Nông này có cái trung tâm để tuyên truyền về cái loài hạt quý và những cái loài chim quý của cái khu bảo vệ này. Thì làm cho người ta thấy được rằng cái khu bảo vệ thiên nhiên Tràm Chim đây thực sự là của họ, của người dân.
và quyền lợi của khu bảo vệ cũng chính là cái quyền lợi của người dân. Vì người dân mà chúng ta phải làm cái khu bảo vệ này. Thì ở đây ví dụ như là làm như thế nào đó để giải thích cho người dân biết rằng là chim muông nó cũng có rất lợi trong cái đời sống vật chất cũng như đời sống tinh thần. Những cái con hạt này đó nó phải rời cái tràm chim, cái khu tam nông của mình nó đi nơi khác để nó sanh sản. Rồi xong nó mới trở về đây. Khi con nó lớn rồi nó mới trở về đây. Như vậy là xin báo cáo với các anh đó là từ chỗ đó chúng tôi về mà mở nhiều đòn, mở nhiều đợt tuyên truyền, kể cả bề sâu, kể cả bề rộng. Bề rộng văn hóa thông tin, bề sâu chúng tôi xuống tận nông dân, mở đợt vận động. Từ đó mọi nông dân có nghĩa là họ có ý thức được, họ giác ngộ là họ rất trân trọng bảo vệ được những cái môi sinh này nhằm vấn đề bảo vệ các loài vật khác, cũng như là xíu, cò, tất cả một loại vật mà hiện nay trên thế giới đã hiếm. Cũng xin báo với các anh đồng quốc tế thế này thì nhiệm vụ của chúng tôi sẽ tiếp tục sẽ giữ vững cái truyền thống này và tiếp tục sẽ bảo vệ cái môi sinh này càng ngày càng vững chắc hơn. Dạ, cảm ơn anh. Riêng đối với tràm chim thì tôi nghĩ rằng là sếu và những cái loài chim mà sau khi mà được bảo vệ trở lại rất nhiều, những cái loài đấy sẽ đem lại cái quyền lợi, đem lại cái lợi ích cho nhân dân ở đó. Cho nên là tôi nghĩ cái tràm chim Tam Nông quả là một cái tài sản rất là quý, không chỉ với người Việt Nam mà nó cần cho sự tồn tại của con người nói chung. Cho nên là theo tôi cái tràm chim nó quan trọng là như thế. Nếu mà mất tràm chim thì con người ta sống cứ với sắt thép, mà sống với sắt thép thì nó duy lý và nó không có tình cảm. Nếu cái khu tràm chim này trở thành một cái bãi lúa thì nó cũng không còn một cái gì là đặc tính của cái Đồng Tháp 10, mà ai muốn vào biết Đồng Tháp 10 nguyên thủy ngày xưa sẽ không thấy gì cả, chỉ thấy ruộng lúa mà thôi. Thì nếu mà không gìn giữ cái khu bảo vệ này thì tất nhiên là chúng ta không còn có cái dịp, con cháu chúng ta không còn cái dịp để gặp lại cái Đồng Tháp 10 nguyên thủy của nó nữa, vốn đã nổi tiếng trong và ngoài nước. Đồng thời cái vấn đề quan trọng thứ hai đó mà rất là đặc biệt đó, thì đó là cái đàn hạt và các cái loài chim quý hiếm khác đó, là sắp bị tuyệt chủng. Và nếu chúng ta không gìn giữ cái khu bảo vệ này, chúng ta không gìn giữ một cái mảnh đất cho các cái loài động vật hoang dã đó, thì rõ ràng là chúng ta đã giúp cho cái việc mà tuyệt chủng đối với các cái loài chim, nhất là loài hạt không còn nữa. Thì do vậy những vấn đề quan trọng nhất là chúng ta để mà gìn giữ cái khu bảo vệ này đó là vấn đề hạt cũng như là cái Đồng Tháp 10 nguyên thủy. Vì lý do đó tôi thấy là nên bảo vệ tràm chim một khu đất nhỏ so với hàng ngàn hecta của vùng Đồng Tháp. Theo tôi thì tôi thấy rằng cái này thì chúng ta có khả năng làm được. Bởi vì cái khó là khi chúng ta đó là chưa tạo ra được những cái gì nó đã có. Còn ngay bây giờ thì cái giá trị của cái tràm chim không phải chỉ riêng của Tam Nông, của Đồng Tháp, mà nó còn có tác động rất mạnh cho cả nước và thế giới nữa. Thì đó là những cái điều kiện mà chúng ta cố giữ làm sao cái này đó nó trở thành một cái gia sản quý của đó là đất nước chúng ta. Hò ơi, dưới sông cá lội đầy sông, trên bờ đồng ruộng mênh mông. Hò ơi, bốn mùa cây trái xanh tươi, người người vui sống cuộc đời ấm no. Bông sen về Đồng Tháp nhớ bông sen, câu hát câu hò càng lưu luyến thêm. Ngày nào anh ghé nhà em, nghe chim đua hót, nghe bìm bịp kêu. Ô kìa một đám trong rêu, cò đầy chen chúc lêu bêu răng rùa. Mùa mưa con nước ngang trời, về đây cho biết Tháp 10 quê tôi. Mùa mưa con nước ngang
ngang trời, về đây cho biết tháp 10 quê tôi.